ស្ដីអ្នកនរគ្នាខ្ញុំបាទសិទ្ធិសូមស្វាគមន៍មកកាន់ខ្មែរលើ vlog ថ្ងៃនេះដែរគឺមានពិធីបុណ្យអុំទូកនៅកញ្ចេះដែលជាខេត្តខ្ញុំនៅមានច្រើន I haven't had a job or a home since I come back from the war. I was doing all right there for a while. Must have had one too many tours. Now I got drug addiction and that PTSD. Saddam is dead, but we never did find those WMDs. But all things considered, when the day is done, I'm not laying in Section 60 down in Arlington. Bạn này không nè, mấy nhưng mà xong thì cún là cũng chỉ cho vật một ra với đã camera bè học trong đang ra tới phút thấy cái dạng này mau tiệt đây được không kia chơi gì máy lấy này nè máy cái này hắn ấy nhung tới khán nào khán bọ khán nào bọ khán hồi từng nhóm nè phải sao đấy bên đây này khán nào bằng khán nào thì tôi chứ này tả lư muối ngoa chơi mà đang ở trong mơ mà bạn này nè bạn thoát tới tại sao lên đấy nhưng phải adapter rồi phải adapter tới việc khai trên menu lên á lấy cái chọc mà chơi ấy đôi khi nơi tao mà chơi năng tiết đấy vô trên tranh làm đó nó khơi nhà nó sao đi vì tôi việc khai dân từ cặp làm cô máu nhưng ở trên này đôi chỉ tu á hay nhưng đào hồ lạp mòn giờ mà đào là tu nữa hay khả năng nè đôi chung ngô chứ nàyบรรยากาศนี่คือมินในเหมือนกันนะท่าพวกแม่บางปอนะฉลองมาปีตามสตรอกฉลองปีตรามทางทะเลจังกันนะกดบานพิธาเมียนอากาศมาเลยคายรีเดย์จมูกอากาศคือวันของคายบากดสำหรับเลยนี่คงเราตักเปิลมวยสั้นสมตักเปิลมวยmấy gầm lăng có đâu cú này đâu ta tắt này đâu cú này hai chanh chanh anh chơi cái mũi cái thọt chơi cái thọt bà ok học con tràn bà bác nia insta về học lưỡi tung ngô học đang là tập hòa nhà nào thế bà dương ở đây cho camera không được thọt cái đó sai sút ê thôi thôi bà tôm hầu ơi túc đại miền mua tha thò cài để cho con được thêm mũi máu bà thò cài để cho con được thêm đi chơi túc một pi bốn thò cài không thò cài bà rất chất của đây cái còn chơi đại con bắt được cái tay tất cả cái ai lấy đi tay tất cả cái nóng cho mình bật khói là bên này ba là mấy của kia con để cho san chỉ bà có được tay tất cả cái nóng bà cùng con tay bằng thanh là bên bà tay tất cả cáiอย่างไม่ใช่bà lấy đi dân aiต้นมะพร้าวใจตะการขนมเรื่องนึงเป็นบันทึกให้bàสำหรับใจตะการขนมก็คือ1 ปีbà cốมันจีเลยbà cốมันจีbàเป็นตัวบานจีจะไม่ให้มันตื้อโปรธาใจตะการกระไรนี่
ថ្មក្រែដែលចូលសន្តិភាពបាទថ្មក្រែដែលចូលសន្តិភាពបានធ្វើការបងចាញ់ទៅលើខ្សែទឹកខាងក្នុងដែលមកពីភូមិហាន់ជ័យលើបាទគុំហាន់ជ័យបាទទទួលបានជាជំនះដែលមានឈ្មោះថាបារមីគុគីធំដេកចូលសែនជ័យបាទបងប្អូនតែទឹកខាងក្រៅកីឡាករទូកមកពីថ្មក្រែដែលចូលសន្តិភាពបាទខំប្រឹងឡើងកុំឲ្យដាច់ឆ្ងាយពេកបងប្អូនបាទអូយបាទគាត់ខំប្រឹងណាស់មើលទៅគាត់ចាក់ស្រោះគ្នាដែរបាទប៉ុន្តែតែទឹកខាងក្នុងគាត់លឿនជាងបាទគាត់លឿនជាងគាត់ចាក់ស្រោះជាងបាទដាច់ចំនួនប្រហែលជា2ទូកបាទឃើញថាដាច់2ទូកតែម្ដងសម្រាប់តែទឹកខាងក្នុងបាទលឿនមែនតើរំដួលកញ្ចេះសែនជ័យបាទដើម្បីវត្តនេះដោះបាទ Amidst the captivating backdrop of the water festival and the thrilling international racing boat competition in Kratie, right in front of the provincial hall, I witnessed something truly remarkable. For the locals hailing from this district, in their faces, I saw unadulterated joy, genuine smiles, and the unbreakable bonds of friendship and unity. Not everyone may have emerged victorious in the race, but it's crucial to remember that you gave it your all. You didn't embark on this journey for personal glory. You did it for your loved ones and the greater community. This is the incredible power of unity, a force that transcends individual achievements and fosters a profound sense of togetherness. I witnessed not just a boat race, but a celebration of the human spirit and the enduring strength of a closely knit community. បានអ្នកទាំងគ្នាដោយសារកញ្ចេះគឺជាខេត្តដែលនៅតាមដងទន្លេមេគង្គហើយអញ្ចឹងសឹងតែពាក់កណ្ដាលនៃទូកដែលមកប្រកួតនៅទីនេះគឺនៅត្រង់ម្ខាងហើយពាក់កណ្ដាលគឺនៅខាងនេះនៅពេលដែលចប់គាត់ធ្វើដំណើរផ្ទះវិញតាមទូកប្រងព្រាតពេញទន្លេអញ្ចឹងណាខ្ញុំយល់ថានេះគឺជាការសាមគ្គីប្រកបដោយក្តីរីករាយដើម្បីថែរក្សាប្រពៃណីខ្មែរយើងបាទពិតជាអស្ចារ្យមែនទែនអ្នកទាំងគ្នាកាមេរ៉ាខ្ញុំអស់ថ្មឥឡូវខ្ញុំនិយាយទូរស័ព្ទអញ្ចឹងអធិស្ឋានសម្រាប់សម្លេងដែលមានការរំខានខ្ញុំសូមអរគុណសម្រាប់ការទស្សនា vlog មួយនេះជួបគ្នានៅវីដេអូក្រោយបាទអរគុណ